giúp trong chúng mình lại hát cơm xong mình dùng miếng mẹp sạch bánh cứ nhau phơi cho mình đang xay chuột bay choán á mẹp lại tọt với nhau men cho mình đang chi cục mốc tờ sá cà rốt spay đào hơi đang spay cái nhảy ôi lần ô khang mình tiền vì mình cái đào mà tiết á tờ chấp đang chơi cho mình nhâm từng ngõ cái này vâng lái nhâm đưa xay chuột bao giờ này sẽ ăn sẵn á tao mình thích nhưng cho bạn chơi sẽ chụp bao nhiêu sân á nhưng cho bạn đã chiên sẽ chú
sạch bao nhiêu cái nhâm chiên về ban tiệm ở bẹt này hết á tầm cái không chậm đã cũng khó đã cược bao nhiêu chỗ men tồi cạ chờ ém mà rết tâm to ngay để lập tấm hai nhầm cây túng cắt cây mà rết phản xốp cắt yếu cắt bánh chóng ẩm bẩn hai nhâm cô cả hồn chả tắc đã bay mùa về vô món á ta chụp họ bao nhiêu ăn thôi ó á lời nó không được đi làm nhưng chụp đó hai sẽ chụp bao nhiêu á ồ khơi bên lòng chui màu món á sẽ chụp khốp cho mình lại được bao nhiêu bao nhiêu rồi hai ta nhắm chỉ mới nhắm tận ngọt này ồ lòng chúng tôi dán khởi cho nhắm khang mình tán á sẽ chụp bao nhiêu á bây giờ chiên hay ban vô tạ khô chứ á ngay khang mình tên món á ô con trai nó tận ngọt này bye bye